Năm năm rồi không gặp, từ khi em lấy chồng anh dặm trường mê mãi, đời chia như những nhánh sông. Thưa các bạn, lịch sử bi hùng của dân tộc khiến nhiều fan chiến tuyến phân chia. Dẫu vậy, dù ở chiến lũy nào thì tâm hồn người Việt cũng có những điểm chung để cùng chia sẻ. Những điểm chung ấy có đâu đó trong cách nghĩ, cách ứng xử với những cuộc tình. Thi sĩ Phạm Văn Bình sinh năm 1939 tại Quảng Trị, mất năm 2018 tại Hoa Kỳ. Phạm Văn Bình có bài thơ Chuyện tình buồn, nói về mối tình của ông và một người không rõ bắt đầu từ khi nào nhưng đã chia tay vào giữa thập kỷ 1960. Theo lời người cùng quê thì nhà của Phạm Văn Bình ở một hẻm đường Phan Bội Châu, thị trấn Đông Hà, gần nhà của cô gái mang tên Nguyễn Thị Thúy, vừa nhan sắc vừa có học vấn. Hai người đã yêu nhau nhưng rồi vì lý do được cho là khác biệt về tôn giáo mà tan vỡ. Cô Thúy lấy một người chồng đồng đạo, có với nhau 4 người con trước khi người chồng tử trận. Mối tình tan vỡ, thi sĩ đã ôm nỗi đau cho riêng mình mà không một lời oán giận. Ngày nhà em pháo nổ, anh cuộn mình trong chăn như con sâu làm tổ trong trái và cô đơn. Một chuyện tình buồn thật riêng nhưng vẫn có điểm gì đó chung với nhiều cảnh tình khác trên dải đất hình chữ S này. Đó là lý do để mặc dù chuyện xảy ra đã lâu lắm, rất lâu, nhưng thỉnh thoảng ta vẫn nghe đâu đó hương vị của chuyện tình buồn, nhất là khi bài thơ đã được nhạc sĩ Phạm Duy phổ nhạc. Năm năm rồi không gặp, từ khi em lấy chồng anh dặm trường mê mải, đời chia hai nhánh sông. Những thư tình ngây dại, những vai mềm môi ngoan, những hẹn hò cuống quýt trên lối xưa thiên đàng, thôi cũng đành chôn kín dưới đáy huyệt thời gian. Ngày nhà em pháo nổ, anh cuộn mình trong chăn như con sâu làm tổ trong trái vải cô đơn. Năm năm rồi đi biệt, anh chẳng về lối xưa, sân giáo đường cỏ mọc, gác chuông nằm chơ vơ. Chúa buồn trên thánh giá, mắt nhạt nhòa mưa qua, trên cánh buồm ký ức sóng thời gian lô xô. Ngồi bâng khuâng nhớ biển, bên bãi đời quạnh trưu, anh mang hồn thủy thủ cùng năm tháng phiêu du. Anh một đời rong ruổi, em tay bế tay bồng, chiều hắt hiu xóm đạo, hồi chuông giáo đường vang. Năm năm rồi không gặp, từ khi em lấy chồng, bao kỷ niệm chôn kín dường như đã lãng quên. Năm năm rồi trở lại, một màu tang ngút trời, thương người em năm cũ, đêm hóa phủ bên sông.